còn gì mà tính em mới thôi lên kiều quá giới. Đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi, họ hàng mình kết không giá ông bà ta sẽ vui, thiệp hồng lại cưới trao tay ta sẽ sống nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em còn hoa thơm ngát hương tình, xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, ai kiều hoa anh tươi đưa nàng về trên con gì mà tính em mới thôi lên kiều quá giới. cháu vô học tử. Sáng đây đi. Rồi đó. Rồi cũng xin phép trước rồi họ là gái cho chú rể vô học tử. Xa, sáng ai dần qua, mắt sao lẻ hoen ướt mi. Em ra từ quay lưng lên kiều hoa, dấu cho lòng đầu. Mẹ cha khôn khó, em gái cho người ta. Ngọc ngà đôi lấy xoắn thì bỏ lại sau mỗi tình từ nay ta chẳng thể gặp nhau. Hà đầu tam bay nước mắt rơi tuy cười mà lòng em bao buồn đau. Trái thiên địa sao nhân tâm thầm trái đau buồn cho phần hồng nhan rất xa vô vàng tựa như cho tàn. Từng giọt đắng trên khóe môi em giờ phải làm dâu cho người ta. Trái duyên tình bao trái ngà từ nay em mất đi nụ cười buồn than thân xích xa quê người cuộc đời em sáng rỡ từng tràng. Ai nguyện nhân ta còn không biết ở đâu mà lo, đã cãi mẹ cha rồi bị phong ấn mất khăn mùa so. Do tình yêu này không đông đủ phù bạc mà vàng càng không có giá, phá cơ thể bể ra làm hai sửa lại con tim chai như sắt đá. Trải qua nhiều mối tình thương biết là vướng về tình trường, đã không đủ để yêu thương để em ngủ ở trên giường bên người thương cho em. Đây kính mời dạ cũng mong em ơi, mong em ơi, mong ra ngoài trả lời mà chắc chắn là qua hồi ra đi ăn mặc lúc để mình dễ là một chút mà cũng dễ là sao chúng mình chơi đó. Rồi đây cũng mời em ơi anh thương em lo em tay trong tay anh ta trong một ngày lần trong năm mình sẽ qua anh thương em về nhà đắp với em cùng về đi trên con về vui ghê tình đang bao lố đâu đang từ đây tiếp sẽ theo cha. Em ơi anh thương em lo em tay đâu đưa đây anh nắm trong một ngày lần trong năm mình sẽ qua anh thương em về nhà đắp cưới trên đường về đi trên con về vui ghê tình đang bao lố đâu đang từ đây tiếp sẽ theo cha. Có em thì anh đây biết xong làm sao dù cho có xa nhau. Thế nên anh về anh thừa má ba hàng ngày đi qua nhà em xin kết tình bạn ông cha. Em mới bắt lòng đi em thương nhất trên đời dù giận đôi sao giờ anh đây chẳng dối nửa lời. Một vui mình cùng chia sớm ta thương nhau trước sau như một rồi mình tò te đi mai sau đó thêm. ân trao cho em thâm thiết tưởng như biển lớn yêu con sóng dâng trao. Đêm về anh hay ngắm nhìn lên bầu trời trên cao, thầm mồi vì sao chừng nào con lấy được nàng. Và anh chốt xong xuôi không phải tính tới lui, liều một phen đi ra gặp em ngồi lời cầu hôn. Cầu mong em cho anh ôm hôn để thiệp mừng mình chốt luôn. Em thẹn thùng làm anh vui quá chừng. Ngựa phi anh qua anh đón anh, khi hoa cùng anh đã sẵn sàng, mang theo câu chầu xinh lê ngày đôi mình anh duyên phu thê. Từ đây cây đắng măng nồng sẽ có đôi vai anh gồng, đùa nhau hai tiếng vợ chồng suốt đời em ơi. Em có biết tình yêu anh trao cho em thâm thiết tự như biển lớn yêu con sóng dâng trao. Đêm về anh hay ngắm nhìn lên bầu trời trên cao, thầm mồi vì sao chừng nào con lấy được nàng. Và anh chốt xong xuôi không phải tính tới lui, liều một phen đi ra gặp em ngỏ lời cầu hôn. Cầu mong em cho anh ôm hôn để thiệp mừng mình chốt luôn. Em thẹn thùng làm mình vui quá chừng. Ngựa phi anh qua anh đón anh, khi hoa cùng anh đã sẵn sàng, mang theo câu chầu xinh lê ngày đôi mình anh duyên phu thê. Từ đây cây nắng măng nồng sẽ có đôi vai anh gồng, gọi nhau hai tiếng vợ chồng suốt đời em ơi. Ngựa phi anh qua anh đón anh, khi hoa cùng anh đã sẵn sàng, mang theo câu chầu xinh lê ngày đôi mình anh duyên phu thê. Từ đây cây nắng măng nồng sẽ có đôi vai anh gồng, gọi nhau hai tiếng vợ chồng suốt đời em ơi. Xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng ham mà ai cũng khoai. Nhậu tới sáng xong mình đi tan hai. Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, em có đi theo anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, em có đi theo anh làm dâu không? Anh lớn nơi thành đô, còn em miền quê xa xăm. Thương anh đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Anh quen sống trong giàu sang, em quen đời bao gian khó. Chỉ có trái tim thật thà yêu anh mình hứa chung tình. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, rừng đồng bờ la cò bay thẳng cánh. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, một dòng sông xanh bên bức lều trăng. Em không nên biết chung tên từ đây sớm tối có anh kề bên dù. Về quê nuôi cá chăn dâu, sau nhà mình trồng thêm rau. Qua cái trình cháu làm lễ nó xong, sau bây giờ cũng xin nhanh gọn lại cho giới thiệu bên trai cho nhà gái thông qua cái phần bên tao này đây. Có cái mì đâu, cái mì đâu. Nhớ mãi những lúc ấu thơ, nhớ mãi không quên, không bao giờ quên. Dù ngày mai đời cuốn số con trôi về đâu, tình mẹ luôn mênh mông như biển khơi, tình cha luôn lớn lao như trời cao. Cha đó dẫu có sương vui đau buồn, hãy bước lên đỉnh cao. Qua cái phần cao ngụ lễ giữa con không thì bây giờ cũng kính thưa bà con bên họ nhà trai. Trước khi giới thiệu thì có quà thì có quà cũng như cho nó họ có ăn cái phần để đi đây. Thì đây cũng xin giới thiệu với họ nhà gái thì ở đây là con gái thứ 6, chị thứ 6. Đó là chị Lan thứ 4. Không có đồ ăn cái nào đâu. Uống kể. Rồi cái chị gái chàng là bác Xuân chú rể, còn chú Út với chú rể là chú ruột đó. Giờ tay lên, chú Út chào là bây giờ qua cái chỗ giới thiệu. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà, nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi, thiệp hồng du quy thầy bói phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn, anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn, để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà, nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi, thiệp hồng du quy thầy bói phán giờ lạnh đến rồi. Hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn, anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn, để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đàn. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Không bao giờ dối trá, ta bên nhau dù có ở nhà lá. Yêu thì nhất mình là rất gần nhau. Thông gia cho ta gần nhau, bao vất vả cũng luôn có nhau. Thầy bói phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau với cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà, nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi, thiệp hồng du quy thầy bói phán giờ lạnh đến rồi. Xong luôn anh hứa với em sẽ tôi đã đúng rồi. ta sẽ đông nhiều con cháu. Đằng cần những thứ cao sang vì hạnh phúc đến ta chẳng đời. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gì em ơi. Giờ trong tình nghi trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Đằng cần những thứ cao sang vì hạnh phúc đến ta chẳng đời. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gì. Nên nghĩa phu thê, mẹ cha đã định anh về cưới em ra mắt họ hàng. Thờ thơ không đến rộn ràng niềm vui. Lời nói đầu tiên Thanh Bình thay mặt cho toàn thể anh em ban nhạc Hữu Chân và toàn thể nhân viên dịch vụ nấu ăn Hải Yến xin được gửi đến gia đình lời kính chúc sức khỏe, lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Quý vị quan khách kính mến, ngày cưới còn là ngày mang dấu ấn đậm nét nhất và hạnh phúc nhất. Trong niềm hân hoan và ngập tràn hạnh phúc như thế này, quý vị sẽ cảm nhận sâu sắc hơn tình thương bao la của những bậc làm cha làm mẹ. Trong ngày vui hôm nay, quý vị sẽ cảm nhận tình yêu thương của một người mẹ, một bà quá phụ. Hôm nay bà rất vui và nở nụ cười thật tươi để thấy con mình trăm năm hạnh phúc. Người mà Thanh Bình muốn giới thiệu quý vị hôm nay đó là người mẹ tuyệt vời của chú rể Đắc Huyền. Xin giới thiệu quý vị bà Nguyễn Thị Ánh cùng với người cậu tiến về sân lễ. Một tràng pháo tay để chào đón nhà trai. Mẹ là bóng mát giữa đời, cậu là điểm tựa suốt đời cho con. Mẹ là dòng suối thanh lương, cậu là biển cả tình thương dạt dào. Và trước cánh cò cộng nắng cộng mưa, mẹ tôi cộng đủ bốn mùa nắng mưa. Ngay bây giờ quý vị thấy được hình ảnh của người cha yêu thương và người mẹ tuyệt vời của Ngọc Thảo. Hôm nay ông bà rất vui tươi và mãn nguyện khi thấy con mình được trăm năm hạnh phúc. Thanh Bình xin giới thiệu quý vị đại diện nhà gái của chúng tôi, ông Trần Phúc Quang cùng bà Huỳnh Thị Hoàng bước lên sân lễ. Một tràng pháo tay để chào đón nhà gái chúng tôi. Và sau bao ngày tháng chờ mong thì ngày vui cũng đã đến, hạnh phúc lại về với Đắc Huyền và Ngọc Thảo. Ngay bây giờ quý vị dành một tràng pháo tay để cô dâu chú rể tiến lên đài. Hạnh phúc. Từ nay trên dạt ẻo đường, ta lại kề vai tay nắm tay, nhịp bước sân cung đàn Ngọc Thảo. Ta về xây đắp mộng tương lai. Khi được hiện diện trước mắt quý vị quan khách trong ngày cưới hôm nay, trên sân khấu hiện giờ đại diện chủ hôn họ nhà gái, chủ hôn họ nhà trai cùng đôi biên ương đẹp nhất, hạnh phúc nhất. Toàn thể anh em ban nhạc Hữu Nhân xin long trọng chào mừng toàn thể quý vị quan khách. Vâng, kính thưa quý vị, nhân ngày cưới hôm nay được sự cho phép của gia đình, Thanh Bình xin mà phép thay mặt gia đình chủ hôn họ nhà trai xin gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị quan khách, đặc biệt cảm ơn họ nhà gái rất nhiều đã đến chút thời gian đến đây chung vui cùng tiệc cưới. Trong buổi tiệc ngày hôm nay, trong việc chiêu đãi cũng như tiếp đón có điều chi xa xót, mong quý vị thương lòng của đôi bạn trẻ mà bỏ qua cho gia đình. Và giờ đây hai bên gia đình và đôi biên ương xin cúi đầu cảm ơn chân thành nhất. Vâng, kính thưa quý vị, uống nước nhớ nguồn là đạo lý thiêng liêng và cũng là nét đẹp văn hóa truyền thống của người Việt Nam. Hai chữ hiếu kính càng trở nên sâu sắc hơn trong ngày trọng đại hôm nay. Chính vì thế, nhân ngày vui này, Đắc Huyền và Ngọc Thảo dâng lên cha mẹ những ly rượu ấm nồng để đền ơn đáp nghĩa song thân. Và kính thưa quý vị, trước mắt quý vị là hình ảnh của một người mẹ mà bao năm qua đã cùng với con đi suốt con đường, đến ngày hôm nay thấy con mình hạnh phúc. Người mẹ và người cậu cũng như cha mẹ cô dâu lấy làm vui, mong sao con mình được hạnh phúc trăm năm. Chính vì thế, trong giờ phút long trọng này, Đắc Huyền và Ngọc Thảo dâng lên những ly rượu ấm nồng, chứng minh con trẻ đền ơn sinh thành. Ngày nay nguyện lão sẵn dành, cảm ơn mẹ đã dưỡng lành cho con. Nghĩa mẹ bằng trời, 9 tháng cưu mang. Rồi bước vô ôm vợ liền. Để cho tình thông gia được thắt chặt hơn nữa, xin mời quý vị quan khách cùng rót ly cho thật đầy, nâng ly cho thật cao để chúc mừng ngày cưới hôm nay tình thông gia được thắt chặt. Và qua ly rượu này cũng như ly rượu cảm ơn của chủ hôn nhà trai chúng tôi, quý vị ơi cùng nâng ly được không ạ? 1, 2, 3, vô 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 trăm phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể hoa, cầu cho hạnh phúc ấm no chung sức chung. Vâng, và để tình thông gia được thắt chặt hơn nữa, xin mời đại diện hai bên gia đình bước đến bắt tay và trở về bàn tiệc để tiếp đại những vị khách quý. Tình yêu nó mang đến một niềm tin và hạnh phúc trọn vẹn, thì tháp rượu champagne long lanh rực rỡ trong ngày cưới, đó chính là đỉnh cao của mọi thăng hoa. Và giờ đây, nghi thức cua rượu champagne xin phép được bắt đầu. Anh sẽ vì em. Quý vị ơi, hướng mắt về sân khấu, chiêm ngưỡng một bức tranh tuyệt vời, hình ảnh của đăng tay trong tay rót tràn những ly rượu ngập tràn hạnh phúc. Hãy nhìn nhau, hãy nhìn nhau, đừng có đổ mỗi chai, đừng có đổ mỗi chai. Nơi chiều vàng hồn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới. Quý vị thấy đó, hình ảnh Ngọc Thảo, người con gái quê hương Long Hồ, đang nở một nụ cười rạng rỡ sẽ đắp hôn nhân cùng với Đắc Huyền. Huyền quý đẹp nụ cười quần phương vừa ý, và lâu đài mang tên tình ai. Đúng rồi, cười lên em. Ta không phái thì cười, ta phái thì cười. Từng giọt rượu hồng rơi trên tháp, trang chứa mặn nồng tình đẹp trăm năm. Hạnh phúc đôi ta cùng nhau cạn, đến giọt cuối cùng ta vẫn bên nhau. Vâng, kính thưa quý vị, đôi uyên ương cùng nhau tay trong tay rót tràn những hạt cát đằng tình yêu, mà ngày cưới hôm nay sẽ đi đến con đường hạnh phúc mãi mãi cho chú rể Đắc Huyền và cô dâu Ngọc Thảo. Xin mời hai em cùng nhau rót cát hạnh phúc của ngày hôm nay. Lời gót chưa, gót chưa? Lời gót. Cái mặt Thảo dính ra trước chút, hướng mặt ra trước, người Huyền mặt. Rồi gót em, cứ gót tự nhiên. Những giọt cát đằng. Kể từ ngày hôm nay, Đắc Huyền và Ngọc Thảo tay trong tay đổ từng ngọt cát, hạt cát tinh khôi, một tình yêu đẹp mãi. Mong rằng tình bạn, tình yêu, tình nghĩa vợ chồng sẽ đi đến con đường hạnh phúc vườn tồn. Làm thơ tình ái, anh sẽ vì em với hạt cát đằng. Tình yêu trong sáng đó sẽ làm đẹp lòng cha mẹ hai bên và sẽ bền chặt. Một trái tim, một hình ảnh mà đôi uyên ương đã xây nên một lâu đài tình ái. Ngày hôm nay, toàn thể anh em ban nhạc hữu nhân chứng minh cho tình yêu đó cùng với quý vị quan khách. Hữu nhân chúng tôi rất vinh dự khi được đến đây tổ chức một sự kiện lịch sự, khang trang, đàng hoàng, hạnh phúc cho Đắc Huyền và Ngọc Thảo. Hai em chính là một minh chứng cho tình yêu đi xuống đường hạnh phúc này. Rồi, hãy để mình quen, quen với ông hôn vợ nha. Hãy giúp nhau, đúng rồi, ôm liền. Rất dễ thương. Cảm ơn hai em rất nhiều. Vâng. Còn một nghi thức nữa, thầm trao nhau một thông điệp chi ngọt sẻ bùi trong cuộc sống hôn nhân. Rồi thả mặt luôn, hai đứa cười lên. Đậm đà tình nghĩa đến mai sau. Anh nắm tay em ta cắt bánh, chia bùi sẻ ngọt đến ngàn sau. Người thao rồi em dứt lý nhỏ đút cho anh Quyền. Dứt nhỏ thôi, còn Quyền đút lại nha. Quý vị ơi, hướng mắt về sân khấu, xem đôi biên ương rất dễ thương. Họ trao cho nhau miếng bánh chung tình, khắc câu nghĩa thủy duyên mình bên nhau. Hôm nay đến mãi ngàn sao, quyên ương hòa hiệp thắm bao nghĩa tình. Về đây chúc mừng cho Đắc Huyền và Ngọc Thảo. Trên sân khấu hiện giờ hai em đang chuẩn bị nghi thức uống rượu giao bôi. Nghi thức này kể từ ngày hôm nay đánh dấu tình chồng nghĩa vợ của Ngọc Thảo và Đắc Huyền. Trước sự chứng kiến và chúc phúc của quý vị, quý vị ơi cùng nâng ly chúc phúc cho Biên Ương được không quý vị? 1, 2, bây giờ nên vợ thằng chồng phải hôn một cái thỏa lòng ước mong. Thanh Bình rất vui khi được làm chương trình lễ cưới cho đôi Biên Ương, đặc biệt đôi Biên Ương của nay rất dễ thương. Ngọc Thảo và Đắc Huyền rất vui vẻ và rất tuyệt vời. Cho nên Thanh Bình muốn nhờ hai bạn dành cho nhau một nụ hôn để chứng kiến tình yêu của Đắc Huyền dành cho Ngọc Thảo. Quý vị ơi, dành cho chú rể một tràng vỗ tay có nụ hôn cho vợ được không ạ? 1, 2, 3, 4. Rất tuyệt vời. Ở đây thì đã tới em hôn chàng. Nụ hôn này Ngọc Thảo dành cho Đắc Huyền không được hôn má nữa mà phải là hôn môi. Vì kể từ ngày hôm nay hai em đã là duyên là nợ, là vợ là chồng. Trước sự chứng kiến của cha mẹ hai bên cùng quý vị quan khách, nhà gái đã mời cho cô dâu một tràng vỗ tay được không à? Quý vị vỗ tay càng lớn, Ngọc Huyền hôn môi càng lâu được không quý vị? 1, 2, 3, vô. Rất dễ thương. Cảm ơn Ngọc Huyền, Ngọc Thảo và Đắc Huyền đặt tay trong tay, môi kề môi, má kề má, hôn nhau đi để mãi mãi của đường hạnh phúc này sẽ đi đến vinh quang cho hai bạn. Rất dễ thương. Vâng, cảm ơn em. Vâng, thưa quý vị, nghi thức dễ thương vừa rồi cũng đã khép lại chương trình buổi lễ tân hôn hôm nay. Thanh Bình xin phép được trao trả đôi Biên Ương về với vòng tay của tất cả quý vị. Và không quên chúc cho toàn thể quý vị một ngày cuối tuần được nhiều sức khỏe. Đặc biệt cảm ơn chú rể Đắc Huyền, cảm ơn em trai rất nhiều đã yêu mến Thanh Bình và được đến đây để tổ chức một sự kiện như thế này. Chúc cho hai em mãi mãi bên nhau, trăm năm hạnh phúc. Hôm nay ta sẽ đóng phòng hòa chung bao vui, tranh thủ ra năm làm thêm cái đám vui. ước má hồng chưa phai. Hỏi trần năm ngón xinh ngoan, xin em đi trong nắng gan gan. Em xin anh trông sao thấy hoang mang, vì thương em nhất có cái đám trai đang là anh là anh. Không ai chồng em không trong tương lai. Mùa có chính tôi tới mấy mùa thì anh chồng đi theo em hoài. Ơi em con gái bông đào em ưng anh rất tục không pháo hoa. Anh đi cùng em cùng cha đưa em đi khắp miền Tây quê mình. Xin chào người anh ơi xưa em, người yêu con. má má cho ta về một nhà, trời cao che duyên cho mình rồi em ơi. Hương hoa muôn sắc xinh tươi, đám cưới đôi mình linh đình, ông tơ bà nguyệt đã kết duyên. Xuân sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không, trên kia cánh én tung bay nô đồ vui mùa lừng quanh. Mùa đông lánh qua rồi nè, tình mình cũng đã đâm sâu rồi, đừng chờ chi hỡi người ơi ta cưới liền đi. Mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em còn ngại ngùng, cao chầu anh cũng đã mang qua cầu mộng hay bên ta thượng hòa. Và nhà cô bác gần xa tới chung vui ngày cưới của ta, sang năm cô tây sinh ra ba má ta vui mừng hát ca. 1, 2, 3 vô. Tết năm nay sao mà vui quá xá, đặc biệt hơn cả là được rước em về nhà, ra mắt ba mẹ rồi cùng ngồi vui ca miếng nước tí trà thế làm nên tình xuôi da. Em còn ngại chi nữa không có biết à, đưa tay anh nắm xây đắp một căn nhà, trong đó có đôi mình và bằng tiếng cười trẻ thơ, sống mà không cần nghĩ tới những chuyện vu vơ. Xuân sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không, trên kia cánh én tung bay nô đồ vui mùa lừng quanh. Mùa đông lánh qua rồi nè, tình mình cũng đã đâm sâu rồi, cần chờ chi hỡi người ơi ta cưới liền đi. Mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em còn ngại ngùng, cao chầu anh cũng đã mang qua cầu mộng hay bên ta thượng hòa. Và nhà cô bác gần xa tới chung vui ngày cưới của ta, sang năm cô tí sinh ra ba má ta vui mừng hát ca. La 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 la. Hai em ơi có anh đây, nắm tay mình cùng đi, dẫu gian chuồng dẫu phong ba có anh hòa đâu. Gái sắc đôi mình là nhất, lạc trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tin chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng, trầu cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình vui thì gần ngày chi. 1, 2, 3 vô hết ly, kiểu vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo ai nở tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sống gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lạc trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tin chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng, trầu cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình vui thì gần ngày chi. 1, 2, 3 vô hết luôn, kiểu vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sống gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Vì giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình. cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi, ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiểu vàng ngựa ô anh khóc đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cười để đó có anh lo. Từ ngày gặp em con tim ngân nga khúc phương tình ca, khắp trốn sơn hà chỉ môi em làm tim xa ngã. Nhìn lòng giang tơ quân vương tương tư nhớ thương ngày đêm, chuyên khắp dương gian chỉ mong tìm thấy được nàng. Rồi một ngày sau bao lâu tương tư cũng đã tìm ra, nàng đã đến xuyên cùng một chàng phu ôi kiếp qua. Sợ nàng buồn đau quân vương trốn sâu tiếng yêu từ lâu, có cả thế gian cớ sao vua vẫn u sầu. Chàng quân tử, một chàng là chàng quân tử, đế vương nước Nam huy hoàng. Bao nhiêu mỹ nhân sao trắng nặng mang, toàn nàng là nàng thiếu nữ xuất thân kiếp phu dân thường, di hành lướt ngang vua lấy làm thường. Tương tư nàng trên ngai vàng, bao nhiêu chính sử vua trắng nệ ngang. Bao đêm tàn trong mơ màng, nụ cười duyên dáng làm lòng vua mang nhớ thương ngổn ngang. Từ ngày gặp em con tim ngân nga khúc phương tình ca, khắp trốn sơn hà chỉ môi em làm tim xa ngã. Nhìn lòng giang tơ quân vương tương tư nhớ thương ngày đêm, chuyên khắp dương gian chỉ mong tìm thấy được nàng. Rồi một ngày sau bao lâu tương tư cũng đã tìm ra, nàng đã đến duyên cùng một chàng phu ôi kiếp qua. Sợ nàng buồn đau quân vương chôn sâu tiếng yêu từ lâu, có cả thế gian cớ sao vua vẫn u sầu. Từ ngày gặp em con tim ngân nga nga. Ta chỉ muốn cùng nàng có tiếng đến nghìn năm, phản ảo lòng vào vào vòng bạn về triều chính, muốn đứng ở danh cao thì không được mạng đến dương tình, tuyệt bài chẳng xóa ngàn trùng xa, vì nước Nam gắn bó một lòng ta. Từ ngày gặp em con tim ngân nga khúc phương tình ca, khắp trốn sơn hà chỉ môi em làm tim xa ngã. Nhìn lòng giang tơ quân vương tương tư nhớ thương ngày đêm, chuyên khắp dương gian chỉ mong tìm thấy được nàng. Rồi một ngày sau bao lâu tương tư cũng đã tìm ra, nàng đã đến duyên cùng một chàng phu ôi kiếp qua. Sợ nàng buồn đau quân vương chôn sâu tiếng yêu từ lâu, có cả thế gian cớ sao vua vẫn u sầu. say. Mau tính cột nhanh đón em về Vinh. Hò là hò ơi.